kính mời quý vị cùng thưởng thức, xin mời em. Kính thưa quan viên hai họ, người ta thường nói rằng hôn nhân không phải là nơi thuyền tình cập bến, mà hôn nhân là khi hai người yêu nhau quyết định cùng nhau căng buồm vượt sóng ra khơi. Thay mặt cho những người bạn của cô dâu và chú rể có mặt trong buổi hôn lễ ngày hôm nay, xin chúc cho hai bạn mãi có một tình yêu thật dịu dàng, bền chặt và luôn gặp những điều tốt lành trong chuyến hành trình đặc biệt này. Và đặc biệt hơn nữa, để thể hiện lời chúc chân thành và ngọt ngào nhất, sau đây chúng tớ xin gửi tới bài hát mang tên Ánh Nắng Của Anh. Sau đây xin mời cô dâu chú rể chúng ta hãy cùng bước lên trên sân khấu được không ạ? Cảm ơn thầy bạn. Yeah.